Tường Vi, em định sang này, Tường Vi. Giúp tay, phải không? Giúp tay rồi. Đi đi, giúp bạn em đi. Đi đi mà. Giúp bạn em nhiều đâu lắm. Trời nắng quá à. Linh Đô đang đợi mình ở nhà. Khoai này mình cầm về cho Linh Đô ăn. Đau. Con ơi, mẹ đau quá, con có sao? Con ơi, con có sao không? Mẹ đau quá. Không sao quá à. Linh Đô đang chờ mình ở nhà. Khoai này anh thích bận không? Linh Đô thích ăn khoai. Con ơi, có sao không? Ôi mẹ ơi, con ơi mẹ đau quá chứ sao người ta đi ngang qua người ta cũng không giúp đỡ. Có một đoạn đường xa nữa mình mới cổ lên. Linh Đô đang chờ mình ở nhà. Ôi đau quá. Vì mình mà bố phải đi làm ăn xa để kiếm tiền đẻ cho mình. Ôi chậm mặt quá. Sao mà mình mặt mình hoa mặt chậm mặt vậy? Mẹ đi nổi nữa con ơi, có ai giúp tôi không? Ở đây em muốn ngủ quá, con đau quá bố ơi. Bố ơi, con đau. Con đau quá bố ơi. Bố. Cảm ơn. Bà cùng mà xem chứ. Không, tôi không lắc thử lắc con bé hình như có bầu anh ơi. Không đi đi. Đi. Đi bà không xuống được tôi. Anh ơi, con bé nó có bầu anh ạ, tôi không đi đâu. Anh để tôi xuống thôi. Không, để tôi xem chứ.
Em ơi, em em ơi, em ơi, em ơi, em ơi, này, con bé bầu to đây này. Xem từ nó tính. Nó không tính, em ơi. Xem từ cái tháo nó gọi cấp cứu tôi. Không, anh cứ chạy đi. Mình mang vào là mình đi xe thúc nó. Không anh ơi. Không, để xem đi được gọi Không lỡ máy gọi này thế mình chứ. mang vào. Ông ơi, Mình đi thì có tội chứ. không, mình đi bộ con được á, mình đi xe máy lỡ may về người nhà nó để bảo là xem tôi chứ. không, lỡ may người nhà báo là mình thúc nó đâm vào va nó là sao? Không, em không Nếu muốn được mang gọi thế chứ. không, em không muốn mang vào đâu. Ông không đi để tôi đi. Không, ông không chạy đi để tôi chạy đi. Ông ở đây mà cứu nó đi. Hay là ông thấy nó đẹp quá? Không. Bà này Không, tôi không đi. Lỡ may thì người ta nghĩ là mình đi xe đạp không, nó đâu. không Tôi được. không đi, không được đi đâu. Xem thế nào. Không có xem rồi. Nó có bầu mà. Lỡ may không may nó nằm đây nó ăn vạ đây, mình vợ chồng mình nó lại vu oan cho vợ chồng mình là thúc nó ngã rồi là khi mình mang tội ạ. Mình Không làm nó có tội. Không được. Mình tiền đâu mà hết. Đi chạy đi, tôi sợ mất đi. Ông đi cho tôi đi. Tôi nói đi là đi. Trưa nắng gắt như này mà không biết có ai kia nằm kia ta. Trưa mà không về đi mà nằm đây nữa. Em ơi, trưa nắng dậy em ơi. Em ơi, trưa nắng nằm đây. Tử Vi, em bị sao vậy? Tử Vi, Tử Vi ơi, Tử Vi ơi, em sao vậy? Tỉnh dậy đi Tử Vi. Tử Vi ơi, có ai không giúp tôi với? Có ai không? Giúp tôi không? Có ai không? Giúp tôi với. Chết cha rồi. Trong rừng hoang vắng này làm gì có ai. Biết bầu bì đi đâu mà để ngất xỉu này. Tử Vi ơi, Tử Vi. Ở đây xa thành phố quá. Xa ngoài nông thôn lắm. Tạm thời cứ đưa. Kiếm trại nào cho nghỉ ngơi xử lý trước rồi. Cắt rồi. Cố lên em ơi. Cố lên. Cố lên. Để anh đưa em về chỗ nào mát mát nhỉ. Cố lên em ơi. Cố lên. Tử Vi ơi. Có ai không? Giúp tôi với. Có ai không? Giúp tôi với. Có ai không? Giúp tôi với. Cố lên Tử Vi ơi. Cố lên em ơi. Có ai không? Giúp tôi với. Tử Vi ơi, cố lên. Cố lên em ơi. Giúp tôi với. Tử Vi ơi, cố lên. Có ai không? Giúp tôi với. Cứu người.
Trời ơi, Sốt cao quá, ảnh hưởng đến em bé mất. Tử Vi ơi, Tử Vi, em ơi, cố lên, có nghe anh không? Anh Alan này, Tử Vi ơi. Chết, như này ảnh hưởng đến em bé. Nước, mình cần nước. Trại này có nước không? Đây, quanh đây không có nước. Cố lên em ơi, cố chống chọi cho em bé nữa. Nước, cô ấy cần nước. Cứu con tôi. Con thôi. Con thôi. Tử Vi ơi, cố lên. Sao mồ hôi nóng này, mồ hôi ra nhiều quá. Gì đâu, thậm chí gặp chuyện gì trong này trong đó. Nóng quá. Sao em? Ui, sao vậy? Sao vậy em? Tỉnh dậy, đau chỗ nào? Bụng ạ. Đau bụng á? Có vẻ. Ui, sao bây giờ? Cứu em ơi. Cứu con em đau ạ. Giờ sao em? Cho em đi khám. Em đau. Trong đây. Hay là để anh đi kiếm người giúp. Có ai không? Cứu ơi! Có ai không? Giờ làm sao nhỉ? No.
Nằm xuống nghỉ đi. Anh đi kiếm người giúp. Sao giờ lại độ đau bụng này? Giúp em với. Cố lên em ơi. Hai mẹ con em phải bình an. Giờ làm sao giờ? Giúp em. Anh không còng em được nữa, còng nữa đã dòng bụng chịu không nổi đâu. Giờ làm sao? Thôi gì quá. Ở đây được không? Em cố gắng nằm ở đây xí đi, anh chạy ra ngoài kiếm người giúp. Cố lên nha em. Chị ơi, giúp em với. Ôi trời ơi, mày chạy cái gì đó? Chị ơi giúp em với. Có chuyện gì? Chị giúp bạn em với. Chị giúp bạn em với. Giúp bạn em với con bạn em với. Sao bình tĩnh từ từ thôi, mày trông xe tao như thế. Dạ em biết lỗi mà giúp bạn em đi. Vì sao tao lấy tiền? Dạ có gì em đền cho chị. Đi rồi tiền bắt đầu đến. Em đền cho chị mà. Chị giúp em đi. Gấp lắm. Mày bình tĩnh, mày từ từ mày nói mày Không bình tĩnh được chị ơi. Hôm nay giúp em với. Bạn em với con bạn em đau lắm. Làm ơn chị ơi. Mày có chuyện gì mày đi ra đây cho tao đi nào, mày lừa tao làm sao? Sao tao Không biết em được? không lừa đâu, em nói thật, chị giúp em đi, lần ra đi. đi. Giúp em đi chị ơi. Giúp em với đi. Xin chị luôn à. Mày đi ra cho tao đi mày. Thôi em xin chị á. Em xin chị á, chị giúp bạn em đi. Mày đi ra cho tao Xin đi chị mày. mà. Mày rất Trong khi bạn em nhiều đau lắm. Chị ơi giúp bạn em đi mà. Chị ơi. mày rất dữ, mày đi. Không, đi ra lần này đi. Chị bạn em nguy cấp lắm, chị giúp một lần này thôi. Có gì em đền cho chị cũng được. Có chuyện gì mày từ từ bình tĩnh nói xem nào. Nhưng mà chị giúp em, bạn em con bạn em đau lắm, cấp cứu gấp chị ơi. Chứ không Ở kịp đâu? đâu, ở trong kia. Lỡ mày lừa tao sao? Em không được, chị tin em, đi một em một lần đi. Ủa Sao sao chị mày- vì gì em đền được. Lên xe đi, mày trở về xem thế nào. Mau lên chị, mau lên chị ơi. Mau đây giúp em đi, chị ơi. Mau lên chị ơi, mau Mày lên bình giúp em. tĩnh xem nào. Tao vui Cho bạn em về gấp lắm. Mau lên chị ơi, cô ở đây này. Đây. Cô nhanh lên chị ơi. Chạy chứ. Vào chạy này chị ơi. Mau lên chị. Gấp lắm chị. Đây. Ôi trời Thôi. ơi, sao mà để cái con đứa con gái nó nằm ở trong rừng một mình như thế này? Em cũng có ý đâu mà em vội quá. Chị coi gần đây có cái bác sĩ ở bệnh viện gì không, đưa đến đại đi chị ơi, giúp em bạn em với. Ở đây có bác sĩ Huệ đấy. Bác sĩ Huệ cũng được. Bác sĩ Huệ cũng được. Em ơi, để em ơi. Ôi trời ơi. Sao thế này cái chứ chị đấy. Đại đến đại để em với nhá. Chị lấy em cái áo với. Mang đi chị ơi. Không. Đi đâu? Cố lên nha em ơi. Đi chị ơi. Được rồi, đi nhanh lên chị ơi. Nhanh lên. Mau lên chị ơi. Đi lên hả?
Sư Lê ơi, Sư Lê ơi, bác coi giúp cháu với. Đây. Dạ bị ngất nè. Mà Bị nặng lắm, bác coi cấp cứu giúp cháu với. trời, hôm qua bác mới khám ấy, thấy bình thường mà mọi cái là ổn hết, tim thai bình thường mà sau này bị mà không biết nữa. Tội nghiệp. Thôi trường hợp này không vô được đâu, bác cũng không đủ đâu ngày được. Thôi đi viện gấp đi. Có cần bác phải chở đi không? Thôi nếu mà vậy thì để cháu chở chị với anh đi cũng được. Vậy chở đi luôn, chứ ở đây là bác sẽ chuyển vào nhá. Để em bé nó bị yếu. Nên là chở cháu đi luôn đi. Trường hợp này phải cấp cứu hả bác? Đúng rồi, cấp cứu luôn nhá. Dạ, cháu cảm ơn. Dạ. Em buồn nôn hay là em nôn ra hết thức ăn luôn? Buồn nôn thôi chứ không có nôn phải không? Còn nôn ra thức ăn luôn. Buồn nôn nhiều quá không được. Đi trên đường đến đây là nôn nhiều. Cái trưa ăn mới nôn luôn, buổi chiều 5 triệu nôn đây. Bị chết. Nôn thôi chứ không có đau bụng đúng không? Cho siêu âm kiểm tra lại. Đỡ đầu nha. Bây giờ cho bạn uống đường. Em thử miếng cho nó có bị nếu mà nó bị chát quá rồi. Để chị lấy cho cái ly xốp qua như thế này rồi. Mong Cái nước nhén là bây giờ chị cho uống nè. Rồi con ói được, ói đi, đừng ói ra hết đi cho khỏe nha. Em xin thêm miếng nước à? Dạ.
chị thấy cho mình Để các bạn qua đó để em nói chuyện với bạn. Ý là cái phần sản nó ổn thì chị mời bác nội hội chẩn để điều trị cái viêm đường ruột cho bầu nhé. Thế thì an tâm đi. Gặp được ra ha. Tiền người cao chứ. Đây còn bao nhiêu tiền và gì nữa, nó đủ tiền thuốc. Sau ăn tối và bắt đầu ngày mai từ là sáng tối. Vâng. Cái này thì ngày mai đúng nè, rồi xong. Rồi cái này 22 giờ nếu mà còn hỏi nhiều nữa. Sau 10 giờ còn hỏi uống thêm ngày là xong. Tối nay đó. Vâng. Sau ăn tối và bắt đầu ngày mai từ là sáng tối. Vâng. Cái này thì ngày mai đúng nè, rồi xong. Cái ngày 13 mới uống nhé. Chị có ghi rõ ở đây là bắt từ ngày 13 trở đi mới uống mỗi sáng, yên sau ăn nhé. Chị ghi rõ. Rồi, ghi rõ ra rồi. Cứ uống rồi, uống cho tới khi hết thì thôi. Dạ. Rồi. Rồi. Cái này là thuốc ối nhé. Nếu mà còn ối nhiều thì là uống một viên lúc 22 giờ là 10 giờ tối. Dạ. Rồi.